Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Những trái hồng giòn ăn rất là ngon, nhưng mà đôi khi mình đi mua cái trái nó còn xanh, khi mình mua về nó bị chát, rất là khó ăn, có khi ăn không được luôn. Hôm nay Việt Nguyễn có một cái giải pháp làm cho những cái trái hồng khi nó còn xanh á, mình ăn nó cũng không có bị chát. Trước tiên mình sẽ lấy bớt cái phần đài cuống ra. Anh chị em mình nhớ là lấy bớt cái đài cuống thôi nha, chứ mình không tách bỏ cái cuống. Nếu mình tách bỏ cái cuống á, là mình sẽ không có bảo quản được lâu. Thường khi mình đi mua cái hồng giòn á, là nó hay bị chát lắm. Dẫu là có những cái trái nó chín rồi, nhưng mà mình ăn vô á, nó vẫn có chát. Với cái cách làm hôm nay, những cái trái hồng sẽ không còn trái nào bị chát hết. Cái phần cuống nào mà nó dài quá đó, mình cắt bỏ bớt đi. Giờ mình sẽ cho những trái hồng vô thau để mình rửa nó. Chỉ cần một cái mẹo nhỏ thôi. Những cái trái hồng khi mình ăn á, nó mọng nước mà nó rất là giòn. Mình cho một ít muối vô, rồi mình thêm nước vô để mình rửa. Để loại bỏ những cái tạp chất và thuốc trừ sâu, mình sẽ cho vô đây một muỗng canh bột mì. Anh chị mình không có bột mì á, thì mình có thể dùng bột gạo cũng được nha. Bột mì là một giải pháp hiệu quả, mình dùng để rửa rau, rửa tất cả các cái loại rau củ á. Nó sẽ loại bỏ những cái tạp chất và thuốc trừ sâu rất là hiệu quả. Giờ mình sẽ ngâm cái trái hồng trong nước bột mì và muối khoảng 10 phút. Sau khi mình ngâm cái trái hồng trong nước muối và bột mì được 10 phút rồi, giờ mình sẽ rửa sạch cái trái hồng. Mình vừa rửa, mình vừa kiểm tra. Mình thấy cái trái nào nó dập á, là mình phải loại bỏ ra. Như cái trái này, cái phần ở bên dưới nó bị dập nè. Lát mình sẽ để riêng ra. Mình rửa có mấy trái hồng thôi, nhưng mà một lát nữa anh chị em mình sẽ thấy cái nước bột mì á, nó đen luôn á. Mình rửa còn có một trái á, nước ở trong thau, anh chị em mình thấy nó đã chuyển qua một cái màu đậm hơn nè, đen hơn lúc đầu rất là nhiều. Giờ mình sẽ rửa sạch lại với nước 2-3 lần nữa nha. Bây giờ sẽ đến một cái cách mà mình sẽ làm cho những trái hồng nó không còn vị chát nữa. Anh chị em mình sẽ cho hồng vô một cái tô. Những cái trái nào mà nó bị dập á, hoặc nó bị lủng lỗ như vậy á, thì mình không nên để nha. Mình sẽ để riêng ở bên ngoài, mình gọt mình ăn trước. Mình cho vô nó sẽ bị hư. Giờ mình sẽ cho vô đây khoảng một muỗng canh trà. Cái trà mà mình pha uống nước á, anh chị em mình sẽ cho vô tô luôn. Cái phần trà này nó sẽ làm cho cái trái hồng của mình có cái vị thơm hơn và ngon hơn. Bước tiếp theo, mình sẽ cho nước vô. Cái phần nước này mình sẽ sử dụng cái nước ấm. Cái độ nóng của nó khoảng 40 độ. Mình cho cái ngón tay vô, mình chỉ thấy nó ấm thôi, chứ nó không làm nóng tay mình là được. Anh chị em mình nhớ là chỉ sử dụng nước ấm thôi nha, chứ mình không sử dụng nước nóng. Nếu mà nước nóng á, mình cho vô á, là nó sẽ chín cái trái hồng luôn. Việt Nguyễn không chịu trách nhiệm đâu nha, nói trước. Việc mình sử dụng cái nước ấm mình ngâm cái trái hồng như thế này thì nó sẽ làm giảm cái độ chát rất là nhanh. Khi mình ngâm cái trái hồng trong nước như vậy thì cái trái hồng nó sẽ tiếp thu cái lượng nước, nó sẽ giúp cho cái trái hồng mọng nước. Nếu mình thích nó có vị ngọt nhiều á, anh cha mình sẽ cho vô thêm một muỗng cà phê đường. Và bây giờ mình sẽ ngâm cái trái hồng này trong nước khoảng 2 ngày. Anh cha mình có thể để ở bên ngoài nhiệt độ phòng. Nếu mình muốn nó ngon hơn thì mình có thể cho vào ngăn mát tủ lạnh mình để. Cái trái hồng mình ngâm ở trong nước, mình cho vào ngăn mát tủ lạnh á, được 2 ngày rồi. Thì bây giờ mình sẽ lấy ra. Cái nước ngâm và mình cho thêm trà vô á. Khi mình gọt cái trái hồng mình dùng, nó sẽ có một cái vị rất là thơm. Với cái cách này, dẫu là cái trái hồng mà nó còn xanh luôn á, khi mình dùng nó sẽ không bao giờ còn vị chát. Vào thời điểm này, mình có thể lấy ra hết bên ngoài, hoặc là anh chị em mình dùng đến đâu thì mình sẽ lấy ra đến đó. Còn bao nhiêu á thì mình để trong ngăn mát mình bảo quản nó luôn.
Để bây giờ Việt Nguyễn gọt ra anh chị em mình xem. Cái phần ruột bên trong trái hồng nhìn vàng luôn, bảo đảm ăn không bao giờ bị chát, nhìn ngon quá chừng rồi. Khi mình ngâm cái trái hồng trong nước, nó sẽ giúp cho cái trái hồng hấp thụ thêm cái lượng nước và nó sẽ tăng cái độ giòn lên, nó sẽ không bao giờ bị mềm. Anh chị mình nghe cái tiếng mà Việt Nguyễn gọt nè, nó rột rột luôn á, nó rất là giòn. Do trời đang mưa, anh chị mình có nghe cái tiếng hù hù không? Nó ồn, thông cảm nha. Do trời đang mưa quá chừng luôn. Để bây giờ Việt Nguyễn ăn thử trước, xem nó có giòn và nó còn vị chát không, thì chia sẻ đến anh chị mình cùng biết nha. Giòn ghê chưa? Giòn rợp rợp luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách làm cho trái hồng không còn vị chát đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.